u xơ tử cung thường hay gặp ở những người phụ nữ ở độ tuổi là từ 20 đến 50, bởi vì đây chính là giai đoạn sinh sản của người phụ nữ. Chỉ cần nghe đến cái từ khối u một cái là các chị em phụ nữ đều mất ăn mất ngủ. 99% u xơ tử cung gần như là lành tính. Chúng ta tổng hợp lại rất là nhiều cái yếu tố về mặt lâm sàng cũng như về mặt y khoa thì chúng ta mới đưa ra một cái điều trị gọi là thích hợp nhất. Việc bóc tách u xơ tử cung mà nếu chúng ta sử dụng phương pháp nội soi á, nó sẽ giúp cho người bệnh nhân hồi phục rất là nhanh. Không phải trường hợp nào u xơ tử cung chúng ta cũng phải cắt bỏ tử cung. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với series podcast Giải mã y khoa. Ở đây Thảo Uyên cùng với các khách mời chia sẻ những vấn đề đang được quan tâm trong y học. Và kính thưa quý vị, là như chúng ta cũng đã biết thì u xơ tử cung là một trong những bệnh phụ khoa thường gặp ở phụ nữ từ độ tuổi 20 đến 50. Và trong đó thì cũng có rất là nhiều trường hợp các bạn trẻ mắc ở độ tuổi rất là trẻ, chưa từng trải qua sinh nở. Và việc mổ u xơ thì cũng tiềm ẩn rất là nhiều rủi ro. Và việc bóc tách nhân xơ cũng có thể tái phát. Vậy thì kích thước u xơ bao nhiêu thì nên bóc tách, và có cần phải cắt bỏ tử cung để loại bỏ triệt để khối u hay không, và có những phương pháp phẫu thuật phổ biến nào hiện nay, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp gỡ thạc sĩ bác sĩ Võ Triệu Đạt, phó khoa sản phụ khoa của bệnh viện FV, sẽ cùng với Thảo Uyên giải đáp những câu hỏi này quý vị nhé. Xin chào bác sĩ Đạt. Xin chào Thảo Uyên và xin chào quý vị khán giả của chương trình. Dạ, thưa bác sĩ Đạt, là khi mà nhắc đến căn bệnh này thì cũng là một người phụ nữ, Thảo Uyên cũng thấy cái tầm quan trọng của nó. Nhưng mà dường như là Thảo Uyên vẫn chưa hiểu rõ là nguyên nhân vì sao mà dẫn đến cái việc là bị u xơ tử cung, rồi nó có ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của phụ nữ ạ? Vâng, thực ra thì u xơ tử cung là tên gọi chúng ta thường hay nói với nhau. Thì thực tế thì đó là một cái khối u mà nó thông thường nhất là hay phát triển ở cái vị trí là ở từ những cái tế bào của lớp cơ tử cung ấy. Thì vì một cái lý do gì đó mà những khối u này nó phát triển, nó càng ngày nó càng lớn dần ra và gây ra cái tổn thương người ta gọi là u xơ tử cung. Và đôi khi chúng ta còn có nghe một số cái danh từ khác, ví dụ như là nhân xơ tử cung hay là u xơ cơ tử cung, thì đó đều là có ý nghĩa giống nhau và đều là thể hiện là đây là một cái u xơ tử cung. Đó, thì đây là một cái khối u mà có thể nói là lành tính thôi, và một cái bệnh lý khá là thường gặp ở người phụ nữ trong độ tuổi sinh sản, mà cái giai đoạn mà chúng ta hay gặp là từ 20 tuổi cho đến 50 tuổi và thường gặp nhất là từ 30 cho đến 40. Đó là những cái độ tuổi mà khi người phụ nữ người ta có rất là dồi dào về nội tiết và cái khả năng mà phát triển khối u xơ tử cung này có thể gặp tương đối là nhiều nhất. Dạ, như bác sĩ chia sẻ thì là dường như là u xơ tử cung nó sẽ liên quan nhiều đến nội tiết của phụ nữ. Vậy thì ngoài ra nha, nó có liên quan gì đến tiền sử hoặc là những cái yếu tố di truyền không? Thực ra mà nói thì cho tới hiện nay thì vẫn chưa có một cái gọi là nguyên nhân thực tế cụ thể của u xơ tử cung được gọi chính thức được công nhận trên toàn thế giới. Nhưng mà tuy nhiên thì các cái nghiên cứu khoa học á, thì người ta nhận thấy là u xơ tử cung nó có liên quan nhiều đến cái yếu tố nội tiết. Và một trong những cái yếu tố đó chính là cái yếu tố nội tiết. Hai cái yếu tố nội tiết mà chúng ta thường hay thấy đó là estrogen và progesterone, là hai cái yếu tố nội tiết của người phụ nữ, đóng vai trò rất là quan trọng. Chính vì vậy mà lúc nãy Đạt có nói là u xơ tử cung thường hay gặp ở những người phụ nữ ở độ tuổi là từ 20 đến 50, bởi vì đây chính là giai đoạn sinh sản của người phụ nữ và cái yếu tố nội tiết nó đóng vai trò rất là quan trọng trong cái độ tuổi này. Do vậy mà đây chính là độ tuổi mà chúng ta hay gặp cái u xơ tử cung nhiều nhất. Ngoài ra thì những cái yếu tố khác có thể có liên quan đến cái sự phát triển của u xơ tử cung mà người ta thấy được trên thực tế. Ví dụ như là nó có liên quan đến về chủng tộc. Thường thì u xơ tử cung á, các nghiên cứu người ta thấy là thường hay gặp ở những người da đen nhiều hơn là những người da trắng hay là những người châu Á của mình. Thì những người da đen thì người ta sẽ có bị cái u xơ tử cung nhiều hơn. Hoặc là có một cái yếu tố di truyền ở đây. Yếu tố di truyền cũng đóng góp một phần nào đó. Tuy nhiên thì người ta vẫn chưa có được nghiên cứu quá sâu về vấn đề này. Và người ta chỉ thấy là u xơ tử cung có thể là nó di truyền trong gia đình người phụ nữ. Ví dụ như là người phụ nữ mà trong gia đình có chị em gái hay là mẹ hay là cô gì mà bị u xơ tử cung, thì có thể là bản thân mình cũng sẽ bị u xơ tử cung trong cái thời gian trưởng thành. Và ngoài ra thì một số cái nghiên cứu người ta cũng ghi nhận là có yếu tố gen ở đây. Ví dụ như là những cái tế bào u xơ tử cung thì là có một cái yếu tố gen nó khác với những cái tế bào và bình thường của cái tử cung của mình, người phụ nữ. Do vậy mà
những cái yếu tố này nó góp phần làm cái thúc đẩy cái sự phát triển của u xơ tử cung. Nhưng mà cho đến hiện nay thì cái yếu tố mà nội tiết vẫn là cái yếu tố hàng đầu được ghi nhận và được công nhận nhiều nhất. Dạ. Và thưa bác sĩ là khi mà nhắc đến cái chữ u xơ tử cung á, thì Thảo Uyên thấy là dường như chị em nào nha cũng gọi là mất ăn mất ngủ, là bởi vì ai cũng lo sợ nó sẽ tiến triển thành ung thư. Dạ, thì không biết là những cái nỗi lo của chị em phụ nữ này nó có căn cứ hay không bác sĩ Đạt nhỉ? Vâng, thì đó là một cái nỗi lo thường tình thôi. Chỉ cần nghe đến cái từ khối u một cái là các chị em phụ nữ đều mất ăn mất ngủ, bởi vì rất là sợ. Thì cũng xin chia sẻ với Thảo Uyên với các chị là 99% u xơ tử cung gần như là lành tính. Hơn 20 năm trong nghề thì Đạt chưa bao giờ Đạt gặp cái trường hợp nào mà u xơ tử cung là hóa ác cả. Thành ra vẫn là đa số vẫn là lành tính. Thành ra là các chị em phụ nữ cũng không cần phải quá lo lắng về vấn đề này khi mà lỡ may chúng ta được chẩn đoán là có u xơ tử cung. Dạ. Và thực ra thì Thảo Uyên thấy nha, cái căn bệnh này á, nó cũng là một trong những cái căn bệnh nó có diễn biến rất là âm thầm, đúng không? Dường như là chúng ta sẽ không phát hiện ra, ngoại trừ cái việc là mình thường xuyên đi khám phụ khoa định kỳ nè, hoặc là khi mà khối u nó quá lớn rồi, mình cảm nhận được nó thì mình mới phát hiện ra. Vậy thì bác sĩ Đạt có chia sẻ nào đến cho các chị em phụ nữ á, để họ có thể nhận biết những cái dấu hiệu nào là mình đang mắc u xơ tử cung để họ có thể phòng tránh một cách tốt nhất? Thật ra thì u xơ tử cung là một bệnh lý có thể diễn tiến rất là âm thầm lặng lẽ và không hề có một cái biểu hiện gì hết, cho đến khi các chị em phụ nữ chúng ta đi khám phụ khoa định kỳ và được làm siêu âm để kiểm tra thì vô tình mới phát hiện ra là có u xơ tử cung. Thì đây là một cái vấn đề mà cũng rất là thường gặp trên thực tế. Tuy nhiên thì cũng có nhiều trường hợp là các chị em phụ nữ bị một số cái rối loạn, ví dụ như là bị rối loạn về kinh nguyệt nè, bị rong kinh nè, rong huyết nè, ra máu kinh bất thường, hoặc là bị đau bụng và tự nhiên thấy bụng mình nó càng ngày nó càng to ra, thì lúc đó mình mới đi khám và mình mới phát hiện ra là có u xơ tử cung. Và đó chính là một dạng của u xơ tử cung trong trường hợp mà u xơ tử cung đã có biến chứng. Do vậy là cái biểu hiện lâm sàng của u xơ tử cung nó cũng không có hẳn định. Đa số vẫn là âm thầm lặng lẽ, nhưng đôi khi nó cũng có những cái triệu chứng gây ra do những gọi là biến chứng của u xơ tử cung. Như vậy là các chị em phụ nữ của chúng ta cũng phải cần quan sát kỹ hơn về cái sức khỏe của bản thân, đúng không? Vì như bác Đạt có chia sẻ là có những cái biến chứng, ví dụ như là khi mà thấy bụng phình to nè, rong kinh trong một thời gian dài nè, hoặc là nếu như mà kinh nguyệt không đều thì có được xếp vào cái việc là mình bị u xơ tử cung không nhỉ? Không, kinh nguyệt không đều là một vấn đề có thể gặp trong nhiều cái dạng bệnh lý khác nhau, chứ không chỉ có riêng trong u xơ tử cung, mà nó chỉ là một phần của những cái biểu hiện lâm sàng của u xơ tử cung khi mà u xơ tử cung có biến chứng mà thôi. Do vậy mà Đạt mới nói là cái việc mà biểu hiện của u xơ tử cung nó không có hẳn định là như vậy đó. Thành ra là cái vai trò của cái việc mà chúng ta đi khám phụ khoa định kỳ và chúng ta tầm soát sớm, phát hiện sớm những cái trường hợp khi chúng ta có u xơ tử cung, để khi mà nhỡ may chúng ta có một số cái biểu hiện gợi ý, ví dụ như là đau bụng nè, rong kinh rong huyết nè, hay là rối loạn về đi tiểu chẳng hạn, thì đó là những cái biểu hiện do cái khối u có thể là gợi ý là khối u xơ tử cung gây ra, thì chúng ta sẽ biết có khả năng đó là do u xơ và chúng ta sẽ lập tức chúng ta phải đi kiểm tra ngay lập tức và nhận được cái chẩn đoán và điều trị thích hợp. Vậy thì thưa bác sĩ là chúng ta có những cái phương pháp nào để mình gọi là chẩn đoán bệnh một cách chính xác nhất? Thì hiện nay thì với sự phát triển của nền y học thì thông thường thì cái phương pháp mà chúng ta hay sử dụng nhất để mà nhận biết được có u xơ tử cung đó chính là siêu âm chẩn đoán. Thì là trên siêu âm thì chúng ta gần như là chúng ta có thể biết được là cái u xơ tử cung chúng ta về số lượng cũng như là về kích thước của u xơ tử cung. Thì gần như là siêu âm là có thể chẩn đoán được rất là nhiều trường hợp như về u xơ tử cung. Tuy nhiên thì trong những cái trường hợp mà u xơ tử cung nó to quá, nó vượt quá khả năng chẩn đoán của siêu âm đi, thì lúc đó thì buộc lòng chúng tôi phải nhờ đến một sự hỗ trợ của một cái phương pháp chẩn đoán khác, đó chính là chụp cộng hưởng từ MRI, để mà chúng ta cắt lớp các cái khối tổn thương ở cái vùng tử cung, để mà chúng ta có thể định vị được là về vị trí của khối u xơ tử cung cũng như là kích thước thực tế của khối u xơ tử cung dựa trên cái chẩn đoán này bằng phương pháp chụp cộng hưởng từ vùng chậu. Đó là những phương pháp mà chúng tôi dùng rất là nhiều trong cái thực hành lâm sàng. Và ngoài ra thì còn có thêm một phương pháp cũng giúp hỗ trợ chẩn đoán trong những cái trường hợp mà u xơ tử cung mà nó nằm ở vị trí trong lòng tử cung á, hoặc là chúng ta khảo sát sâu hơn trong lòng tử cung, thì chúng tôi có cái phương pháp hiện nay là bệnh viện FV cũng đang áp dụng, đó chính là cái phương pháp siêu âm bơm nước lòng tử cung.
Đây là một cái phương pháp mà cũng về kỹ thuật cũng không phải là quá mới, nhưng mà cũng không phải trung tâm nào cũng có thể thực hiện được cái phương pháp này. Thì đây là một cái phương pháp mà chúng tôi áp dụng là chúng tôi sẽ bơm nước vào trong buồng tử cung để chúng tôi thể hiện rõ hết tất cả, tầm soát những cái tổn thương mà trong lòng tử cung. Và một trong những cái tổn thương đó có thể là u xơ tử cung, hoặc là polyp tử cung, hay là những cái tổn thương khác trong lòng tử cung mà chúng tôi có thể phát hiện được thông qua cái phương pháp là siêu âm bơm nước lòng tử cung. Thì đây là một kỹ thuật mà chúng tôi cũng đang và áp dụng tại bệnh viện FV. Là như vậy là chúng ta đang có khoảng tầm 3 phương pháp để mình phát hiện ra, đúng không ạ? Đúng. Dạ. Và từ đầu tới cuối thì Thảo Uyên đang thấy là bác sĩ Đạt có nhấn mạnh trong cái việc là u xơ tử cung và con người chúng ta có thể sống một cách rất là hòa bình với nhau, đúng không? Vì đa số đây là những cái u rất là lành tính. Nhưng mà Thảo Uyên nghĩ là khi mà nhắc đến cái khối u này thì thường nó cũng sẽ có những cái sự tiến triển. Vậy thì tiến triển của bệnh này theo thời gian nó sẽ như thế nào? Và có những bệnh nhân nào cần phải chỉ định là nên điều trị sớm? Dạ. Tức là như thế này, thực ra sẽ không có một cái công thức cụ thể nào để nói đến cái sự diễn tiến của một khối u xơ tử cung khi mà chúng ta được chẩn đoán. Tại vì trên thực tế thì như Đạt chia sẻ với Thảo Uyên cũng như là quý vị khán giả, là u xơ tử cung phụ thuộc rất nhiều vào nội tiết của người phụ nữ. Tuy nhiên thì cái việc diễn tiến của các khối u xơ tử cung này nó diễn tiến theo thời gian như thế nào thì nó còn tùy thuộc vào từng người phụ nữ khác nhau nữa. Có những trường hợp những người phụ nữ thì có u xơ tử cung nó diễn tiến rất là âm thầm và lặng lẽ, từ năm này sang năm khác, nhưng mà kích thước nó vẫn y chang như vậy, nó không có thay đổi nhiều. Nhưng cũng có những trường hợp là chỉ trong vòng cái 3 tháng hoặc là 6 tháng thì u xơ tử cung nó to lên rất là nhanh, và có thể to lên một cái kích thước gấp đôi so với 3 tháng trước, 6 tháng trước. Thành ra là chúng ta sẽ không có hề biết chắc chắn là sự phát triển của u xơ tử cung nó sẽ như thế nào. Thành ra là với những trường hợp này thì chúng tôi luôn khuyên những cái bệnh nhân mà được chẩn đoán là u xơ tử cung là các chị em phụ nữ, chúng ta nên có một cái sự theo dõi định kỳ. Và thông thường nhất là 6 tháng chúng ta nên kiểm tra một lần, để chúng ta biết được là cái khối u xơ tử cung chúng ta đang có nó như thế nào, nó có to lên hay không, hoặc là nó có vấn đề gì hay không, thì để chúng ta phát hiện sớm và chúng ta điều trị cho đúng và phù hợp. Và hiện nay thì trên thực tế Thảo Uyên nhìn nhận thấy là dường như các chị em phụ nữ đều có một cái quan điểm là khi mà mình bị u xơ tử cung thì mình cần phải cắt bỏ tử cung để có thể loại bỏ triệt để khối u. Thì không biết là với cái quan điểm này với bác sĩ Đạt thì bác sĩ có thấy đúng hay không ạ? Đạt hoàn toàn không đồng tình với quan điểm này đâu. Thì đồng ý, thực tế là việc cắt bỏ tử cung là một cái phương pháp gọi là điều trị triệt để u xơ tử cung. Đúng, đây là một phương pháp điều trị triệt để hoàn toàn u xơ tử cung để loại bỏ hoàn toàn nguy cơ bị u xơ tử cung. Tuy nhiên không phải trường hợp nào u xơ tử cung chúng ta cũng phải cắt bỏ tử cung. Thảo Uyên nên nhớ, tử cung là một cơ quan rất là quý giá của người phụ nữ, và đó là một cái cơ quan có thể nói là rất là thiêng liêng, bởi vì tử cung sẽ là nơi chứa đựng em bé. Và khi mà việc chúng ta cắt bỏ đi tử cung thì đồng nghĩa với là gì? Là chúng ta, người phụ nữ bị loại bỏ hoàn toàn khả năng mang thai và khả năng làm mẹ. Do vậy mà việc điều trị u xơ tử cung không nhất thiết là phải tính đến cái việc cắt bỏ tử cung, mà chúng ta còn có phải tính toán dựa trên rất là nhiều cái yếu tố khác nhau. Không chỉ đơn giản là chỉ có u xơ tử cung là cắt bỏ đâu, mà chúng ta cần phải có dựa trên những cái tiêu chuẩn nhất định về y khoa. Ví dụ như là dựa trên về độ tuổi của người bệnh nè, dựa trên cái số việc mà người phụ nữ có con hay không nè, có bao nhiêu người con này, đủ con hay chưa nè, và việc kích thước của u xơ tử cung có to hay không, hoặc là có biến chứng gì hay không. Thì chúng ta tổng hợp lại rất là nhiều cái yếu tố về mặt lâm sàng cũng như về mặt y khoa, thì chúng ta mới đưa ra một cái nhận định, một cái gọi là cái điều trị gọi là thích hợp nhất đối với từng người phụ nữ. Tuy nhiên khi mà chúng ta đã có cái điều trị thích hợp nhất rồi, chúng ta vẫn phải thảo luận với người phụ nữ, và người bệnh nhân, người phụ nữ phải là người có sự quyền lựa chọn quyết định cuối cùng cái việc lựa chọn dành cho bản thân mình, và họ xem như thế nào là tốt nhất đối với người phụ nữ đó. Tại vì có những trường hợp là chúng ta đủ chỉ định để cắt bỏ tử cung, ví dụ như là những trường hợp bệnh nhân 45 tuổi trở lên nè, đủ con rồi và u xơ tử cung cũng khá là to, và cái việc mà chúng ta giữ lại tử cung thì lúc đó thì có thể là sẽ không còn quan trọng gì nữa. Tuy nhiên cái quan điểm của người phụ nữ người ta khác, người ta vẫn muốn giữ lại cái tử cung người ta. Thì khi mà bác sĩ chúng tôi khi mà thảo luận với người bệnh nhân thì chúng tôi phải luôn luôn để ý đến cái quan điểm và nguyện vọng của người bệnh nữa, mà chúng ta đưa ra một cái thảo luận cuối cùng và quyết định cuối cùng. Như vậy mới là sự gọi là quyết định gọi là chính xác nhất và xác đáng nhất dành cho người bệnh.
Vậy thì hiện nay chúng ta sẽ có những cái phương pháp nào để người phụ nữ họ loại bỏ ngay cái quan điểm là khi mà bị u xơ tử cung là phải cắt bỏ tử cung? Dạ. Hiện nay thì có nhiều phương pháp để điều trị cũng như là hỗ trợ điều trị cái u xơ tử cung. Về phương pháp chúng ta sẽ có đi từ những phương pháp mà nội khoa, tức là phương pháp để dùng thuốc, và đến phương pháp phẫu thuật, là những phẫu thuật là phương pháp mà có thể là bóc tách u xơ tử cung, hoặc là chúng ta cắt bỏ tử cung, hoặc là chúng ta dùng cái phương pháp là xâm lấn tối thiểu, là không xâm lấn đấy. Không xâm lấn đấy, tức là chúng tôi còn gọi là những phương pháp mà gần đây đang được nghiên cứu và được tiến hành điều trị, là những phương pháp mà dùng thuyên tắc mạch này, tức là những phương pháp không có xâm lấn. Ví dụ như là thuyên tắc mạch để mà thuyên tắc một số cái mạch máu mà nuôi dưỡng cái lớp cơ trơn ở u xơ tử cung á, để giúp cho làm nhỏ lại khối u xơ tử cung. Hoặc là một số phương pháp khác như là đốt sóng cao tầng, là cũng là những phương pháp mà đang được áp dụng trong thời gian gần đây. Tuy nhiên thì hiện nay á, thì cái phương pháp mà được sử dụng nhiều nhất vẫn là những phương pháp phẫu thuật xâm lấn tối thiểu, là như Đạt vừa mới chia sẻ là phẫu thuật nội soi để mà bóc tách u xơ tử cung. Đây chính là cái phương pháp mà được sử dụng khá là nhiều trong thời điểm hiện nay để mà xử lý những trường hợp mà khối u xơ tử cung có chỉ định phẫu thuật. Có chỉ định phẫu thuật. Còn những trường hợp mà u xơ tử cung không có chỉ định phẫu thuật thì chúng ta có thể hoàn toàn theo dõi, và trong trường hợp cần thiết là chúng ta chỉ có thể sử dụng điều trị nội khoa, tức là chúng ta sử dụng nội tiết để mà điều trị một số cái vấn đề của u xơ tử cung gây ra, ví dụ như là bị chảy máu bất thường hay là bị rối loạn kinh nguyệt. Bác sĩ Đạt có nói tới cái việc mà mình hiện nay cái phương pháp mà tối ưu nhất vẫn là bóc tách, thì liệu mà chúng ta bóc tách nhân xơ xong á, thì nó có bị tái phát hay không, và nó có ảnh hưởng gì đến cái quá trình sinh sản của chị em về lâu về dài? Khi mà mình điều trị đơn thuần làm lấy cái u xơ tử cung ra thì mình phải chấp nhận cái nguy cơ và cái khả năng là u xơ này có khả năng tái phát. Việc bóc tách u xơ tử cung mà nếu chúng ta sử dụng phương pháp nội soi á, phương pháp nội soi là một cái phương pháp mà phẫu thuật ít xâm lấn, thì nó sẽ giúp cho người bệnh nhân hồi phục rất là nhanh, vì đó chính là lợi điểm của phẫu thuật nội soi. Và cái việc mất máu trong quá trình phẫu thuật nó cũng sẽ giảm đi hơn rất là nhiều so với những cái phẫu thuật mà mổ hở. Do vậy mà việc mà sử dụng phương pháp nội soi mà bóc tách u xơ tử cung là một cái phương pháp mà thực tế chúng tôi đang làm rất là nhiều và áp dụng nhiều nhất trong thời điểm hiện nay để xử lý những khối u tương đối to. Tuy nhiên thì phẫu thuật nội soi á, thì là mình chỉ xử lý được những cái trường hợp khối u xơ tử cung mà không quá to. Thực tế thì chúng tôi đang xử lý những cái trường hợp u xơ tử cung kích thước từ 5 cm cho đến 10 cm, thì chúng tôi sẽ áp dụng cái phương pháp là phẫu thuật bóc tách u xơ tử cung. Và những trường hợp mà khối u xơ quá to mà từ 12 cm trở lên thì lúc đó thì phẫu thuật nội soi thì gần như là sẽ rất là khó khăn. Thành ra là lúc đó thì phẫu thuật nội soi không còn được chỉ định nữa, mà buộc lòng chúng ta phải sử dụng phương pháp mổ hở, tức là chúng ta sử dụng một cái phương pháp mở rạch bụng khoảng tầm 12 cm để mà chúng ta bóc tách u xơ. Như vậy là cái việc mà hồi phục của bệnh nhân sẽ rất chậm hơn và bệnh nhân sẽ đau nhiều hơn trong cái thời gian mà hậu phẫu. Do vậy mà khi mà thực tế lâm sàng á, khi mà chúng tôi theo dõi những cái trường hợp mà u xơ tử cung mà có dấu hiệu to lên mà chưa phải là quá to, thì lúc đó chúng tôi thuyết phục bệnh nhân phải quyết định sớm vấn đề điều trị. Đặc biệt là những trường hợp mà khối u xơ tử cung khi mà đạt đến cái mức độ là từ 6 cm cho đến 8 cm rồi, thì người bệnh nhân nên suy nghĩ và quyết định là chúng ta nên điều trị ngay, chứ không nên để chờ tới lúc mà khối u xơ quá to, lúc đó trên 10 cm thì lúc đó là quá chỉ định phẫu thuật nội soi, thì lúc đó là buộc lòng chúng ta phải mổ hở. Thì lúc đó là bệnh nhân sẽ chịu thiệt nhiều hơn và sẽ đau đớn hơn rất là nhiều. Còn cái vấn đề mà khi mà chúng ta xử lý xong u xơ tử cung rồi thì nếu mà người phụ nữ trong cái giai đoạn độ tuổi mà còn có thể sinh đẻ thì về mặt lý thuyết thì sẽ không ảnh hưởng nhiều đến khả năng sinh đẻ của người phụ nữ sau này. Thì đó là một cái mà chúng ta chuẩn bị cho cái vấn đề mà mang thai trong tương lai của người phụ nữ. Cũng là một tin vui cho các chị em phụ nữ, đúng không ạ? Bởi vì là đôi khi mọi người cứ hay lo sợ, cho nên là mọi người vẫn luôn nghĩ là cái việc điều trị u xơ tử cung nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc sinh sản sau này, cho nên là có nhiều chị cũng rất là ngại đến gặp bác sĩ. Và Thảo Uyên cũng muốn hỏi bác sĩ Đạt là ví dụ như trong trường hợp nhé, bệnh nhân này đang mang thai mà lại gặp vấn đề về u xơ tử cung, thì đây có được xếp vào một trong những cái ca bệnh mà khó khăn, và liệu rằng là mình có nên áp dụng cái phương pháp là bóc tách nhân xơ hay không?
việc mà người phụ nữ mang thai mà có u xơ tử cung thì thực tế thì gặp cũng nhiều đó Thảo Uyên ơi. Thì nói chung là đa số các trường hợp mà các sản phụ mà có u xơ tử cung á, thì đa số thì vẫn là cái thai kỳ diễn tiến cũng tương đối là thuận lợi và an toàn, cũng không có những cái biến cố gì xảy ra. Quan trọng là cái vị trí của cái u xơ tử cung á, là nó có nằm ngay ở cái vị trí mà tiền đạo, chúng tôi gọi là vị trí tiền đạo, tức là vị trí nằm ngay cửa ngõ, cái chỗ mà em bé được sinh ra. Đó, thành ra nếu mà vị trí u xơ tử cung nằm ngay cái vị trí tiền đạo, cái chỗ mà em bé đi ra, đường ra của em bé, thì điều đó nó sẽ ảnh hưởng đến khả năng sanh của người phụ nữ sau này. Tức là trong tương lai thì khả năng là chúng ta sẽ phải mổ lấy thai, chứ chúng ta không thể nào mà sanh thường được. Thành ra đó chính là cái mà mình lo ngại nhất thôi. Còn trong quá trình mang thai thì có khả năng là u xơ tử cung nó cũng sẽ có một số cái biến chứng trong thời gian mà mang thai. Ví dụ như là nó sẽ to lên, nó sẽ chàng ép, hay là nó gây là u xơ tử cung nó bị hoại tử đi, nó làm cho người sản phụ bị đau bụng đó. Thì đó là một số cái tình huống mà vẫn có thể gặp, thỉnh thoảng có thể gặp do cái sự cố là biến chứng của u xơ tử cung trong thời gian mang thai. Mà trong thời gian nói chung là khoảng tầm 6 tháng gần đây thì đã có gặp một trường hợp phải một sự cố phải thực sự là rất là đáng tiếc, khi mà mình phải tiếp nhận một người bệnh từ Campuchia. Đây là một cô bệnh nhân ở Campuchia qua. Thì cô này thì có một cái u xơ tử cung rất là to lắm luôn, to phải nói là tương đương với một cái thai kỳ khoảng tầm 5 tháng. Tức là khi mà mình nhìn vô là Thảo Uyên thì thấy là bụng cổ rất là to rồi. Là trường hợp này thì mình đã có chỉ định là mình phải buộc phải phẫu thuật. Mình đây là một u xơ tử cung rất là to, và nó là dạng adenomyo, tức là u xơ mà có lạc nội mạc đó. Thành ra là mình có chỉ định để mà chuẩn bị phải cắt bỏ luôn tử cung cho cô này. Tuy nhiên thì trong cái thời gian trước khi mà chỉ định cổ về nước, cổ suy nghĩ, thì là cổ lại mang thai. Cổ lại bị mang thai. Và sau đó thì cổ quay lại bệnh viện FV với một cái trường hợp là khá là cấp cứu, là bởi vì cổ đau bụng rất là nhiều, đau bụng rất là dữ dội. Lúc đó thai khoảng tầm 7 tuần, 8 tuần thôi. Nhưng mà cổ đau bụng rất là nhiều. Cổ nói là bây giờ cái việc đau bụng này là do u xơ tử cung nó gây ra. Đó là một cái biến chứng của u xơ tử cung. Khi mà hormone thai kỳ nó tăng tiết lên, nội tiết tăng lên, thì nó là có thể làm cho cái đau bụng. Và đặc biệt là khi một cái tử cung nó quá to như vậy, thì là bệnh nhân đau bụng rất là dữ dội. Bệnh nhân phải lăn lộn, không có cách nào khác để mà giảm đau cho bệnh nhân. Và rốt cuộc là bản thân cô bệnh nhân phải yêu cầu là phải loại bỏ thai kỳ, tức là phải lấy bé ra. Thì lúc đó chúng tôi phải cân nhắc rất là nhiều, tại vì lúc đó là thai mới còn sớm, mới 7 tuần thôi, nhưng mà bệnh nhân thì quá đau, không thể nào có cách nào khác để mà giảm đau cho bệnh nhân. Thì chúng tôi buộc lòng là phải gọi là chấm dứt thai kỳ trong cái thời điểm đó, và để cho gọi là để điều trị, một phần là để điều trị bệnh nhân và giúp cho bệnh nhân không còn đau nữa. Thì đây là một cái sự cố phải nói là rất là đáng tiếc, mà chúng tôi phải tiếp nhận cái trường hợp này, nhưng mà phải không còn cách nào khác để mà xử lý ngoài cái việc mà là phải gọi là phải chấm dứt thai kỳ cho bệnh nhân. Vậy thì với cái sự phát triển của y học hiện nay á, thì khi mà những bệnh nhân đã bị chỉ định là hãy nên cắt bỏ tử cung, thì còn có một cái phương pháp nào để mình gọi là bảo tồn được tử cung của người phụ nữ hay không? Đặc biệt là với những người phụ nữ mà họ chưa từng trải qua cái việc sinh nở đó, thưa bác sĩ Đạt. Thực ra như Đạt có chia sẻ lúc nãy với Thảo Uyên, là cái việc mà điều trị u xơ tử cung thì chúng ta còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau. Và quan trọng là cái quan điểm điều trị của người bác sĩ điều trị trực tiếp, và cũng như là mong muốn chúng ta phải thảo luận với người bệnh nhân và người phụ nữ, và chúng ta phải thảo luận và tìm ra được những cái cách mà gọi là vẹn toàn nhất và để bảo vệ được cái tử cung cho người phụ nữ. Thực tế thì Đạt đã nhận được cũng tương đối nhiều những cái trường hợp là bệnh nhân có u xơ tử cung quay đến FV với một cái mong muốn là bác sĩ sẽ bảo vệ được cái tử cung cho bệnh nhân, và chỉ muốn bóc tách tử cung thôi, bóc tách u xơ tử cung thôi, chứ không muốn cắt bỏ tử cung. Là bởi vì khi mà bệnh nhân thăm khám ở một cái cơ sở y tế khác thì bác sĩ ở nơi đó người ta đề nghị là cắt bỏ tử cung. Thực ra mà nói về chỉ định y khoa thì không có sai, vẫn đúng chứ không sai, nhưng mà người phụ nữ đó người ta vẫn mong muốn có một cái gì đó giữ lại cái tử cung cho họ. Và khi mà người ta đến FV, bệnh viện FV, thì người ta mong muốn như vậy. Thì mình phải dựa trên những mong muốn đó của bệnh nhân và mình sẽ hỗ trợ cho bệnh nhân. Thì Đạt cũng đồng ý là
là chỉ phẫu thuật cắt bỏ u xơ thôi, chứ mình không cắt bỏ hoàn toàn tử cung để bảo vệ, để giữ lại cái tử cung cho người phụ nữ. Như vậy là khi mà đưa đến một cái quyết định cuối cùng thì các bác sĩ cũng như là bệnh nhân chúng ta cũng phải cần ngồi lại với nhau, những cái sự trao đổi, đúng không ạ, và đưa ra những cái phương pháp gọi là tốt nhất và tối ưu nhất cho bệnh nhân. Dạ vâng. Nãy giờ thì bác sĩ cũng đã chia sẻ với Thảo Uyên cũng như là các chị em phụ nữ, đúng không? Rất là nhiều những cái phương pháp hiện nay để chúng ta có thể bảo tồn là được tử cung cho chị em phụ nữ. Ngoài những cái phương pháp mà bác vừa chia sẻ ra thì trong thời gian tới không biết là có những cái phương pháp nào mới gọi là một cái phương pháp tối ưu nhất cho chị em phụ nữ khi mà mắc căn bệnh này? Một số kỹ thuật mới đang được áp dụng trên thế giới và cũng đang bắt đầu được áp dụng tại Việt Nam của chúng ta. Thì xin được kể ra là một số phương pháp, ví dụ như là phương pháp thuyên tắc mạch. Thuyên tắc mạch là một trong những cái phương pháp mà đang được áp dụng tại một vài bệnh viện thôi trong cả nước Việt Nam mình. Thì là nó phụ thuộc vào cái chúng ta sẽ bơm vào tĩnh mạch một số cái chất mà làm thuyên tắc á. Mục tiêu á, thì chúng ta sẽ làm thuyên tắc toàn bộ những cái mạch máu nuôi u xơ tử cung, bởi vì một cái khối u xơ tử cung như thế này thì nó sẽ có rất là nhiều mạch máu. Thì mình làm thuyên tắc những cái mạch máu nuôi u xơ tử cung đó thì mình sẽ làm giảm kích thước được khối u xơ tử cung này. Thì đó là phương pháp đầu tiên mà có thể được áp dụng. Và phương pháp thứ hai, một kỹ thuật mới thứ hai mà cũng bắt đầu được áp dụng là phương pháp đốt điện bằng sóng cao tần. Tức là người ta sử dụng sóng cao tần để mà người ta làm đốt những cái u xơ tử cung nha. Thì nó cũng mục tiêu trong cùng một cái mục đích là làm giảm lại kích thước của khối u xơ tử cung. Tuy nhiên thì đây là một cái phương pháp rất là mới và vẫn còn đang được nghiên cứu ở một vài cơ sở y tế công, bệnh viện công lập trong nước Việt Nam mình. Rất là ít thôi, thì vẫn chưa có những cái số liệu cụ thể để mà chứng minh được cái vai trò thật sự của những phương pháp và kỹ thuật này. Do vậy mà chúng tôi đang chờ đợi một thời gian tiếp theo để mà khi mà những cái phương pháp này được chứng minh một cách rõ ràng hơn thì chúng tôi sẽ nhanh chóng được áp dụng, hy vọng là sẽ được áp dụng tại bệnh viện FV trong một thời gian không xa và gần nhất. Vâng ạ. Ngoài ra thì đối với những trường hợp mà u xơ tử cung nằm trong lòng tử cung á, những u xơ tử cung chúng tôi gọi là những u xơ tử cung dưới niêm mạc á, là những u xơ tử cung nhỏ nhỏ trong lòng tử cung, thì sẽ có một phương pháp, chúng tôi dùng cái phương pháp là cắt đốt nội xoay bằng bắt đốt lưỡng cực. Thì đây là hồi xưa thì chúng tôi dùng cái phương pháp cắt đốt bằng điện đơn cực, nhưng mà sau này thì chúng tôi chuyển sang những phương pháp mới hơn và hiện đại hơn, đó chỉ là đốt lưỡng cực. Thì việc mà sử dụng cái đốt lưỡng cực này á, nó sẽ giúp cho giảm thiểu được cái thời gian phẫu thuật này, và nó giúp thu gom những cái tổn thương này tốt hơn. Và đặc biệt là cái về mặt kỹ thuật á, thì chúng tôi khi mà sử dụng những cái phương pháp đốt lưỡng cực như thế này thì chúng tôi sử dụng những cái dung dịch đảng trương là nước muối sinh lý thay cho cái dung dịch cũ là dung dịch sorbitol, thì nó giúp giảm thiểu được khả năng là nguy cơ bị quá tải dịch đối với người bệnh nhân, và nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh trong quá trình phẫu thuật. Do vậy mà đây là một cái kỹ thuật mới mà chúng tôi làm cũng khá là nhiều và sẽ giúp điều trị một cách triệt để những cái tổn thương là u xơ tử cung dưới niêm mạc. Vâng ạ. Đó là một số phương pháp mà chúng tôi cũng đang làm tại bệnh viện FV. Ngày hôm nay rất là cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Võ Triệu Đạt đã đồng hành với Thảo Uyên. Và cá nhân Thảo Uyên ngày hôm nay cũng có rất là nhiều những kiến thức xoay quanh một căn bệnh về phụ khoa dành cho phụ nữ. Và Thảo Uyên cũng tin chắc rằng là các chị em phụ nữ khi mà xem nghe cái podcast này thì cũng có những cái nhận thức khác hơn. Như chúng ta cũng nên biết rằng là phụ nữ thì chúng ta hãy nên đi khám phụ khoa định kỳ từ 6 tháng đến 1 năm, để khi mà chúng ta phát hiện ra bệnh thì chúng ta điều trị một cách sớm nhất. Những cái giai đoạn vàng thì là những cái giai đoạn mà chúng ta sẽ vượt qua bệnh một cách tốt hơn. Và chúng ta cũng hãy loại bỏ ngay cái suy nghĩ là khi mà bị u xơ tử cung là phải cắt bỏ tử cung quý vị nhé. Đây là một suy nghĩ mà dường như là sẽ không còn nhiều nữa khi mà y học của chúng ta đang ngày càng phát triển. Thảo Uyên và thạc sĩ bác sĩ Võ Triệu Đạt rất là vui khi được đồng hành cùng với podcast lần này cùng với quý vị. Và podcast đến đây thì đã hết rồi. Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở trong các podcast lần sau.